chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại kênh của Xuân Mạnh Vlogs. Chúc các bạn ngày mới vui vẻ. Thì ngày hôm nay tiếp tục là cái video phá nhà, cụ thể hơn nó là cái máy đào bánh lốp Volvo LH60C. Thì bây giờ mời các bạn cùng xem cái cận cảnh cái video này phá nhà bằng con máy lốp này nhá. Bỏ vào giúp cái súng hả? Cái giúp cái súng nặng nó riêng cái giúp cái súng dưới giữa còn quay à? đổ nhà mới đầu biết đầu thấy còn như là biết đâu có một xe mới phải ra rồi nó bảo nhớ nghi rồi gạch nào xếp được như gạch kia xếp nó đẹp hơn gạch này xếp được giữa phạt vỡ vụn hết, bê tông vỡ như gạch một rồi đừng ra ra không nào thì đứng nào đập ở đây này tôi cũng là vơi vào này hết hơi mà vơi nhà xưa là thống nhất là sáng hoa ở mấy giờ đâu bây giờ ngoài ra phút thì ra thì cái phút thì nó chậm mà chủ yếu phút bóng là tầm 7 giờ phút bóng thì cái chậm là gì đấy quan trọng là đấy quan trọng nhất là giải phóng được cái này đấy thì ngọn là no thì mỗi giải phóng được cái này từ phút bóng thì không quan trọng là tôi bấm thời gian là thoải mái máy giờ làm người phá này anh nói là xúc bằng như chết rồi thì thuê mấy cái độ thì chắc phải vài còn cái sau của phá một số rất là mạnh
Thì trên đây là cái video giới thiệu cho mọi người là cái quy trình phá nhà của một cái máy xúc đào bánh lốp Volvo. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mạnh. Hãy nhớ like, đăng ký kênh, chia sẻ video để ủng hộ cho Mạnh nha. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở các video lần tiếp theo.